Rồi, xin chào anh chị và các bạn ha. Sau khi mà mình đã hấp thanh trùng xong cái rơm của mình á, thì hôm nay mình sẽ tiến hành cấy meo nha. Thì ở cái video này mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách mà mình cấy meo như thế nào, dinh dưỡng và những cái thứ cần thiết để mà mình phối trộn với meo để cho năng suất của nấm rơm nó tăng lên ha. Và cái quan trọng là số lượng meo như thế nào là hợp lý đó, để mọi người có cái hướng dẫn chi tiết để mà mọi người có thể làm theo ha. Đó, đây là rơm mà mình đã hấp xong, mọi người thấy không, nó độ ẩm nó rất là ok ha, độ ẩm rất là đạt và đủ, nó sẽ ẩm hơn một xíu so với trước khi mình hấp ha. Rồi tiếp theo mình sẽ giới thiệu cho mọi người cái meo cũng như là cái dinh dưỡng để mà mình phối trộn trước khi mà mình cấy meo ha. Thì ở đây mình sử dụng 3 cái meo cho hai cái luống nha mọi người. Một luống của mình là dài 6 m và ngang 1 m đó, thì một cái dãy kệ của mình như vậy đó, thì 3 cái trái meo này mình sẽ dùng cho 2 cái dãy kệ và 1/3 cái bịch dinh dưỡng này nha mọi người đó. Và cái này là men, thì men nó sẽ giúp cho cái mô mình nó ấm, cũng như là nấm rơm nó sẽ chắc thịt hơn. Giờ mình sẽ tiến hành mình tháo cái túi ni lông ra ha, để mà mình làm cho nó tơi xốp ra để mà mình trộn với dinh dưỡng và cái men đó, trước khi mình cấy lên trên cái mô ha. Đó, mọi người trước khi cấy mọi người nhớ kiểm tra cái tơ móc xanh mọi thứ coi nó có vấn đề gì bất thường không ha. Mọi người thấy không, cái bên trong của cái trái meo của mình á, tơ nó phát triển rất là ok ha. Đó, tơ nó chạy rất là đều, chạy khắp cả bịch luôn, và cái sự đồng đều của sợi tơ nó rất là ok ha. Đó, từ trong ra ngoài luôn. Đó, mọi người cứ yên tâm sử dụng. Còn những cái trái meo nào mà nó bị móc hoặc là nó không có tơ, nó không đều thì mọi người không nên sử dụng ha. Đó, mình cứ lần lượt mình tách ra. Một số anh chị thì mình dùng meo bông ha, thì mình thường mình thấy cái bịch meo bông thì nó nhỏ hơn, mình có thể dùng gấp đôi cái số lượng này ha. Thay vì mình dùng 3 cái meo này thì mình sẽ dùng 6 cái meo bông ha mọi người. Tại vì cái này nó khá là to, meo nửa ký nhưng mà nó khá là to. Rồi sau khi mình vò nhuyễn cái meo mình xong rồi ấy, thì mình tiến hành mình cho dinh dưỡng rồi ha. Thì đối với một cái bịch này á, mình sẽ sử dụng cho 9 đến 10 trái meo nha mọi người. Ví dụ như ở đây mình dùng 3 trái thì bình thường mình sẽ chia cái dinh dưỡng ra làm 3 phần đó, mình sẽ lấy 1/3 đó. Mọi người không nên dùng quá liều ha. Đó, tầm khuyến cáo như vậy là được. Đó, từ 9 đến 10 trái meo là ok nha mọi người. Đó, mình trộn đều lên. Tiếp theo sẽ làm men ha mọi người.
Thì men này mình bỏ chừng khoảng 2 muỗng cà phê là ok nha. Đối với 3 trái meo thì mình sử dụng khoảng 2 muỗng cà phê. Đối với cái mùa lạnh thì mọi người dùng nhiều hơn một xíu, khoảng 3 muỗng 4 muỗng cà phê cũng được, còn không thì mình để tầm khoảng 2 muỗng cà phê là vừa nha. Đó, tại vì cái này mình bỏ vào nó sẽ giữ ấm mô rất là tốt, với lại nấm nó sẽ trắng hơn và thịt nó sẽ chắc hơn nha, cho nên mình khuyến khích mọi người nên sử dụng. Còn để nhiều quá thì nó sẽ nóng mô nha, nó sẽ bị quá nhiệt, cũng không nên sử dụng quá liều. Rồi như vậy là mình đã trộn xong ha. Đây mọi người xem ha, mình cứ trộn cho nó đều lên ha, meo mình nó nhuyễn như vậy đó. Rồi mình sẽ mang cái này đi vô để mà mình rải lên trên mô ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành dỡ cái tấm cao su lên để mình tiến hành mình cấy meo lên trên mô nha các bạn. Đó thì bây giờ mình sẽ mở nó qua một bên để tí nữa mình còn đậy lại nha. Mọi người không có lấy cái miếng cao su này ra luôn nha, mình cứ giữ lại để một tí nữa mình đậy lại. Đó, sau khi mình rải meo xong mình đậy lại thì có một cái lưu ý ở đây á, là mọi người nhớ là cái nhiệt độ mà để cho mình quyết định là mình được phép cấy meo hay không á, là mọi người cắm cái nhiệt kế vào trong cái mô và mình kiểm tra nha. Nó tầm mùa nóng thì mọi người 40 độ là mọi người cấy là vừa nha, còn mùa lạnh mọi người có thể cấy nhiệt độ cao hơn, có thể 45 độ đó, không được cao hơn nha, đã tầm 45 độ thôi thì mọi người cấy. Sau khi cấy xong là mình bắt đầu mình kéo cao su lại, mình che lại để tránh nó mất ẩm nha mọi người, và nó mất nhiệt nha. Rồi bây giờ mình sẽ cấy meo lên trên bề mặt của cái mô ha. Thì mọi người lưu ý nha, mình cấy một cái lượng meo vừa phải thôi nha. Đó, như mọi người thấy không, mình rắc cái lượng meo nó khá là ít nha, nó chỉ vừa đủ phủ lên lớp mặt thôi. Mọi người không nên rắc nhiều quá, tại vì nếu mà mình đã từng làm rồi á, mình để nhiều quá thì tơ nó rất là dày nha, tơ rất là dày và nó ra nấm rất là nhiều, nhưng mà nấm mình nó lại không có to được. Nấm mình nó nhỏ nhỏ không à, nó thậm chí nó thành chùm luôn đó, do tơ nó quá dày, do meo mình đi quá dày đó. Thì để là nhận biết được á, mọi người á để ý là ví dụ như một cái mô như vậy nó dài 6 m, bề ngang 1 m thì mình sử dụng là 1,5 trái meo, tức là 3 trái là mình sẽ dùng được cho hai cái kệ này ha. Đó, hai cái lớp kệ đó. Thì cái nhà này ví dụ như mình 6 tầng đúng không, thì mình chỉ sử dụng là 9 trái meo thôi nha mọi người. Đó là mình đã đủ cho cái nhà 6 cái dãy kệ rồi. Đó, mình quay cận cảnh cho mọi người xem á, cái cách mà mình rải meo á nó cũng đơn giản thôi mọi người, mình cứ rải cho nó đều tay tí là được. Đó, cái lượng meo nó vừa phủ thôi, nó đừng có dày quá, tại vì khi mà mình làm dày quá tơ nó dày lắm nha, nó dở lắm nha. Đó, mà nó tốn meo của mình nữa. Đó, cho nên mọi người sau khi mình thử nhiều công thức thì mình thấy cái cách làm này khá là ổn nha. Cái lượng meo này là ok, nắm ra rất là nhiều và nó cũng đủ sức để mà cái mô mình nó nuôi nấm nha.
sau khi mà mình cấy meo xong thì mình tiến hành mình đậy lại nha mọi người. Đó, mình kéo cao su mình đậy lại như ban đầu. Đó, cái việc này nó sẽ giúp cho mình giữ ấm cái mô mình và nó giữ ẩm nha. Tại vì để mà tơ nó phát triển tốt thì nó cần phải một cái ngưỡng nhiệt độ nó phù hợp nha. Thì thông thường cái giai đoạn nuôi tơ của mình đó là nó phải dưới 40 độ nha, và nó phải trên 35 độ, tức là tầm khoảng đẹp nhất là 37 độ nha. Đó là nhiệt độ trong mô á. Mọi người cắm cái nhiệt kế vào trong cái mô để mà mình quan sát, mình kiểm soát cái nhiệt độ của cái giai đoạn mình cấy meo nha. Rồi sau khi mà mình đã xong xuôi hết rồi thì mọi người tiến hành mình đậy tất cả các cửa lại ha, để mình nuôi tơ. Thì hẹn mọi người ở những cái video sau thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết cái cách mọi người chăm sóc cái giai đoạn nuôi tơ như thế nào, và những cái lưu ý gì về kiểm soát nhiệt độ như thế nào, để mà mình có được cái mẻ nấm rơm nó đạt năng suất ha. Mọi người nhớ đăng ký kênh để nhận được những cái video mới nhất của mình.